Cuộc xung đột tại Đông Âu tiếp tục có nhiều diễn biến nổi bật. Ukraine nói chiến địa Bakhmut vẫn là trọng điểm tấn công của Nga, đồng thời kêu gọi phương Tây tăng cường cung cấp đạn dược. Đáp lại, quan chức Mỹ tiết lộ Kiev sẽ nhận vua chiến trường Abrams vào mùa thu. Giữa lúc đó, chuyến thăm Moscow của Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình tiếp tục gây sóng gió. Nga tố Mỹ có ý đồ khi điều B-52 đến biên giới Nga vào đúng ngày Chủ tịch Trung Quốc ghé thăm. NATO khẳng định có dấu hiệu cho thấy Nga yêu cầu Trung Quốc viện trợ vũ khí sát thương. Tuy nhiên, Viện ISW cho rằng quan điểm của Chủ tịch Tập Cận Bình có phần thận trọng hơn so với Tổng thống Putin. Phải chăng căng thẳng Mỹ-Trung về vấn đề Đài Loan đã đẩy Bắc Kinh đến gần với Nga? Người dân Nga nói gì về chuyến thăm Moscow của ông Tập Cận Bình? Trong khi đó, hàng ngàn binh sĩ thuộc NATO tập trận sẵn sàng chiến đấu ở Slovakia. Ở diễn biến khác, thành viên Nghị viện Anh đánh giá thấp cách giải quyết hậu Brexit của chính phủ. Bộ trưởng dầu mỏ Venezuela từ chức để hợp tác điều tra chống tham nhũng. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Chào mừng quý vị đang đến với chương trình Thời sự quốc tế. Những tin tức nổi bật liên quan đến căng thẳng ở châu Âu cùng nhiều diễn biến mới trên thế giới sẽ được gửi đến quý vị trong chương trình ngày hôm nay. Theo CNN đưa tin, phát ngôn viên của nhóm chiến đấu phía đông thuộc lực lượng vũ trang Ukraine, Serhiy Cherevati cho biết trên kênh truyền hình quốc gia hôm 21 tháng 3 rằng trong 24 giờ qua, quân đội Kiev vẫn đang đối phó với những cuộc tấn công không ngừng nghỉ của Nga ở Bakhmut, miền đông Ukraine. Trong ngày qua, lực lượng Moscow đã bắn 178 phát đại bác và rocket vào khu vực Bakhmut, ông Serhiy Cherevati nói. Phía Moscow cũng đã tiến hành 26 cuộc giao tranh và một cuộc không kích ở khu vực này. Ông nói thêm, trong đó, riêng thành phố Bakhmut, quân đội Nga đã thực hiện 59 cuộc tấn công và 13 cuộc giao tranh, vị phát ngôn viên cho hay. Trên hướng Liman, Kupiansk, quân đội Nga còn triển khai pháo binh hạng nặng với vài trăm cuộc tấn công mỗi ngày, khoảng 300 đến hơn 400 cuộc không kích. Ông Cherevati nói. Đồng thời cho biết thêm rằng đã có 344 cuộc tấn công và 17 cuộc giao tranh trong 24 giờ qua tại khu vực. Kẻ thù đã bắt đầu sử dụng các phương tiện bọc thép thường xuyên hơn, thường là các phương tiện theo tiêu chuẩn của Liên Xô hoặc Nga. Vũ khí mới duy nhất là máy bay không người lái Lancet, loại khí tài mà trước đó họ chưa từng triển khai trên quy mô lớn, ông Cherevati nói. Theo CNN, sau nhiều tuần giao tranh dữ dội ở thành phố Bakhmut, miền đông Ukraine, cả Moscow và Kiev vẫn không có dấu hiệu lùi bước. Các lực lượng Nga và lính đánh thuê Wagner vẫn cố gắng chiếm thành phố này trước sự kháng cự mạnh mẽ của quân đội Ukraine. Trước đó, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky nói với CNN hồi đầu tháng này rằng nếu Nga giành quyền kiểm soát thành trì Bakhmut, họ sẽ có con đường rộng mở để tiếp cận thêm nhiều các thành phố quan trọng ở miền đông mà Kiev đang kiểm soát. Đồng thời cho biết, việc tiếp tục củng cố vị trí phòng thủ tại Bakhmut là một quyết định mang tính chiến thuật của quân đội Ukraine. Trong khi đó, hãng tin Reuters trích dẫn phát biểu trực tiếp của Tổng thống Volodymyr Zelensky hôm 21 tháng 3 cho biết, hơn tất cả, lực lượng vũ trang Ukraine hiện cần nhiều đạn dược nhất và mong muốn các đồng minh tăng cường cung cấp vũ khí và viện trợ cho Kiev. Chúng tôi hy vọng sẽ được cung cấp thêm chính xác những gì cần hiện nay. Ông Zelensky nói trong bài phát biểu hàng đêm của mình. Ngoài ra, nhà lãnh đạo Ukraine cũng ca ngợi chuyến thăm của Thủ tướng Nhật Bản Fumio Kishida hôm 21 tháng 3. Trước cuộc gặp gỡ với nhà lãnh đạo Ukraine, Thủ tướng Nhật đã đi thăm thị trấn Bucha, nơi có hơn 400 thường dân bị sát hại vào năm ngoái. Ông Zelensky cho biết, hai bên đã có cuộc đàm phán hiệu quả đề cập đến các vấn đề an ninh, chính trị, kinh tế và nhân đạo.
Theo Tổng thống Ukraine, Nhật Bản sẵn sàng tham gia vào các nỗ lực tái thiết và trở thành nước đi đầu trong phát triển kinh tế và cơ sở hạ tầng. Nhật Bản đã thể hiện sự sẵn sàng trong hợp tác với Ukraine để bảo vệ trật tự thế giới khỏi những hành động cực đoan của Nga, ông Zelensky nói. Cùng lúc đó, theo Reuters đưa tin, một quan chức Mỹ và một nguồn thạo tin hôm 21 tháng 3 tiết lộ, Lầu Năm Góc đang có kế hoạch đẩy nhanh quá trình chuyển giao xe tăng Abrams và các thiết bị quan trọng cho Ukraine ngay mùa thu này. Trước đó, chính quyền Tổng thống Mỹ Joe Biden đã cam kết cung cấp 31 xe tăng M1 Abrams cho Ukraine sau nhiều tháng từ chối triển khai vì cho rằng đây là loại vũ khí rất phức tạp để vận hành và bảo trì. Và kế hoạch này sẽ được thực hiện trong khoảng 1 năm, theo một thông báo của Quốc hội Hoa Kỳ cho hay. Phát ngôn viên của Lầu Năm Góc John Kirby cũng từ chối bình luận về khung thời gian khác ngắn hơn vì cho rằng Bộ Quốc phòng Mỹ trước đó không đề cập đến bất kỳ thời gian cụ thể nào trong việc chuyển giao xe tăng đến Ukraine, mà chỉ cho biết quá trình này sẽ mất vài tháng. Quá trình bàn giao vẫn đang được tiến hành, cũng có thể sẽ có một vài thay đổi để đẩy nhanh tiến trình thực hiện, phát ngôn viên Nhà Trắng nói với CNN hôm 21 tháng 3. Trước đó, thành viên của Ủy ban Hạ viện Nga về các vấn đề quốc tế, ông Dmitry Belik đã cho rằng việc Mỹ điều máy bay ném bom chiến lược đến biên giới Nga vào hôm 20 tháng 3 vừa qua là hành động khiêu khích nhằm đánh lạc hướng sự chú ý của công chúng khỏi chuyến thăm tới Nga của Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình. Nga ngày 20 tháng 3 cho biết, một máy bay chiến đấu Su-35 của nước này đã ngăn chặn được 2 máy bay ném bom hạt nhân B-52 của Mỹ xâm phạm biên giới Nga. Vụ việc xảy ra trên biển Baltic. Nghị sĩ cho biết, chuyến thăm cấp nhà nước 3 ngày tới Nga của Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình hiện đang được thảo luận rộng rãi trên khắp thế giới. Ông nói rằng những tuyên bố mà Bắc Kinh đã đưa ra trong chuyến thăm này đã thể hiện lập trường của Trung Quốc với Nga đến toàn bộ cộng đồng thế giới, khẳng định sự phát triển của mối quan hệ Trung-Nga. Theo ông Belik, mối quan hệ hợp tác giữa hai cường quốc không thể không khiến Mỹ lo lắng. Mỹ đã đưa ra những động thái mới trong cùng ngày 20 tháng 3, chẳng hạn như việc Tổng thống Mỹ Joe Biden ký luật yêu cầu công bố những dữ liệu tình báo liên quan đến nguồn gốc của COVID-19 và việc nước này điều máy bay chiến lược đến biên giới Nga. Ông Belik cho rằng, đối với Mỹ, chuyến thăm của Chủ tịch Trung Quốc là một đòn giáng mạnh. Vì vậy, Washington đang cố gắng truyền sự chú ý bằng nhiều sự kiện khác nhau. Giữa lúc đó, khả năng Trung Quốc cung cấp vũ khí sát thương cho Nga trong xung đột ở Ukraine vẫn là mối lo ngại của Mỹ và các đồng minh. Theo Sky News, NATO tin rằng Moscow đã yêu cầu Bắc Kinh viện trợ vũ khí sát thương để hỗ trợ lực lượng nước này trong cuộc chiến ở Ukraine. Tổng thư ký NATO Jens Stoltenberg mới đây cho biết, Liên minh quân sự này đã cảnh báo Trung Quốc không cung cấp vũ khí sát thương cho Nga trong bối cảnh Chủ tịch Trung Quốc ông Tập Cận Bình có chuyến công du đến Nga và có cuộc hội đàm cùng người đồng cấp Vladimir Putin tại Moscow. Chúng tôi chưa nhận thấy bất kỳ bằng chứng nào cho thấy Trung Quốc đang cung cấp vũ khí sát thương cho Nga. Tuy nhiên, có một số dấu hiệu cho thấy đây có thể là yêu cầu từ phía Nga, và vấn đề này sẽ được chính quyền Trung Quốc xem xét tại Bắc Kinh. Ông Stoltenberg nói trước báo giới ở thủ đô Brussels của Bỉ. Trung Quốc không nên cung cấp vũ khí sát thương cho Nga, bởi đây là hành động hỗ trợ một cuộc chiến bất hợp pháp, nhà lãnh đạo NATO nói. Hãng tin Reuters cho hay, người dân ở trung tâm thủ đô Moscow của Nga hôm 21 tháng 3 cho rằng chuyến thăm cấp nhà nước của nhà lãnh đạo Trung Quốc Tập Cận Bình là quan trọng đối với Nga, là cơ hội thúc đẩy quan hệ giữa hai nước. Theo đó, chia sẻ với Reuters trong các cuộc phỏng vấn, hầu hết người dân cho biết họ luôn cập nhật tin tức về chuyến thăm của ông Tập và hoan nghênh sự hợp tác giữa Nga và Trung Quốc. Trước đó vào hôm 20 tháng 3, các hãng thông tấn nhà nước Nga đưa tin, Tổng thống nước này, ông Vladimir Putin đã đón tiếp Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình trong cuộc họp không chính thức ở Điện Kremlin. Tổng thống Nga gọi Chủ tịch Trung Quốc là người bạn thân thiết và khẳng định chuyến thăm của ông Tập mang tính biểu tượng. Phát biểu trên truyền hình, ông Putin cho biết Nga đánh giá cao lập trường kiên định và cân bằng của Trung Quốc đối với các vấn đề quốc tế lớn và coi trọng các đề xuất của Bắc Kinh trong giải quyết xung đột ở Ukraine. Về phần mình, ông Tập cũng ca ngợi người đồng cấp Nga, đồng thời cho biết ông tin rằng người Nga sẽ tiếp tục dành sự ủng hộ vững chắc cho Tổng thống Putin và ông Putin sẽ đắc cử Tổng thống Nga vào năm 2024. Hãng tin Sky News hôm 21 tháng 3 cho hay, trước khi Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình và Tổng thống Nga Vladimir Putin gặp nhau ở Moscow,
Các bài phát biểu đều nêu ra sự nhất trí cao độ về mối quan hệ ngoại giao hai nước. Tuy nhiên, Viện Nghiên cứu Chiến tranh ISW cho rằng nếu đi sâu vào chi tiết, sẽ thấy sự khác biệt về quy mô của các mối quan hệ trong tương lai. Theo bài phát biểu của Tổng thống Nga, ông Putin cho rằng Moscow và Bắc Kinh cần hướng đến một thế giới đa cực để chống lại sự thống trị của phương Tây. Tuy nhiên, Chủ tịch Tập Cận Bình có cách tiếp cận ít gay gắt hơn khi cho rằng việc xây dựng một thế giới đa cực không phải là giải pháp có thể chống lại phương Tây. Thay vào đó, ông Tập muốn Trung Quốc thể hiện vai trò như một bên thứ ba, sẵn sàng làm trung gian hòa giải trong xung đột ở Ukraine, một luận điệu ôn hòa hơn so với những gì mà Tổng thống Putin đang tìm kiếm. ISW cũng cho biết trước đây, Bắc Kinh từng tuyên bố về mối quan hệ ngoại giao không giới hạn cùng Moscow. Do đó, việc Chủ tịch Tập Cận Bình do dự khi công khai quan điểm với Tổng thống Putin là một sự khác biệt đáng chú ý. Phát biểu của Chủ tịch Tập Cận Bình cho thấy ông ấy không có ý định hỗ trợ toàn diện về mặt kinh tế và chính trị để Nga có thể đảo ngược thế trận ở Ukraine. Nhiều khả năng, ông Tập sẽ đưa ra một đề xuất cụ thể để đàm phán chấm dứt chiến tranh. Tuy nhiên, chưa rõ Nga sẽ đòi hỏi điều kiện gì hoặc Điện Kremlin sẽ đón nhận đề xuất đó như thế nào, tổ chức ISW nhận định. Trong khi đó, nhận xét về chuyến thăm của Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình đến thủ đô Moscow của Nga vào hôm 20 tháng 3, tờ báo tài chính Nikkei của Nhật Bản mới đây đã cho rằng căng thẳng gia tăng giữa Trung Quốc và Mỹ về vấn đề đảo Đài Loan là một trong những lý do thúc đẩy Trung Quốc xích lại gần Nga hơn. Cùng lúc đó, Chủ tịch Trung Quốc cũng đang hướng tới việc giành được sự ủng hộ lớn hơn về vấn đề này trong chuyến thăm Moscow. Cụ thể, tờ Nikkei viết rằng căng thẳng gia tăng trong quan hệ với Mỹ về vấn đề Đài Loan là một trong những yếu tố đưa Nga, Trung xích lại gần nhau hơn. Chủ tịch Tập Cận Bình đang tìm cách củng cố sự ủng hộ của Moscow trong vấn đề này để chống lại sức ép từ Washington. Tờ này cho biết, không giống như các nước châu Âu và Mỹ áp đặt các lệnh trừng phạt đối với Nga sau khi bắt đầu chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine. Ngược lại, Trung Quốc đã tăng khối lượng thương mại song phương vào năm 2022 khoảng 30% lên 190,3 tỷ đô la. Nikkei cho biết thêm, Trung Quốc đã chỉ trích việc Tòa án Hình sự Quốc tế ở Hà Lan ban hành lệnh bắt giữ Tổng thống Nga Vladimir Putin. Cùng ngày, Bắc Kinh một lần nữa thể hiện lập trường cứng rắn chống lại Washington khi công bố một báo cáo của Bộ Ngoại giao nước này về vấn đề dân chủ tại Mỹ. Bắc Kinh xem đảo Đài Loan là một phần không thể tách rời của Trung Quốc. Quân đội Giải phóng Nhân dân Trung Quốc thường xuyên gửi máy bay và tàu tới Đài Loan để theo dõi sau chuyến thăm hòn đảo của cựu Chủ tịch Hạ viện Mỹ bà Nancy Pelosi vào tháng 8 năm ngoái. Tổng thống Nga Vladimir Putin và Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình đã tổ chức một cuộc họp vào hôm 20 tháng 3, vào ngày đầu tiên trong chuyến thăm 3 ngày của Chủ tịch Trung Quốc tới Moscow. Cả hai đã trò chuyện trong một tòa nhà của Điện Kremlin, sau đó tiếp tục trao đổi vào buổi làm việc ban tối. Theo hãng thông tấn TASS, ngày chính của các cuộc đàm phán Nga-Trung sẽ là ngày 21 tháng 3, khi các nhà lãnh đạo Nga tham gia đàm phán cùng các thành viên phái đoàn Trung Quốc. Đáng chú ý, theo Reuters đưa tin, quân đội NATO đóng tại Slovakia hôm 21 tháng 3 đã tiến hành một cuộc tập trận quân sự đa quốc gia nhằm huấn luyện mức độ sẵn sàng trong chiến đấu. Gần 2.000 binh sĩ từ Ba Lan, Đức, Slovenia, Hungary, Cộng hòa Séc, Slovakia và Hoa Kỳ đã tham gia cuộc tập trận lá chắn Slovak ở miền nam Slovakia. Các chỉ huy cho biết, cuộc tập trận nhằm mục đích hài hòa và đồng bộ hóa các hoạt động giữa các thành viên NATO. Trong khi đó, theo Bộ trưởng Quốc phòng Slovakia, Jaroslav Nás, cuộc tập trận sẽ giúp các lực lượng NATO phối hợp và hợp tác trong trường hợp Slovakia bị tấn công. Vào tuần trước, Slovakia trở thành quốc gia thành viên tổ chức Bắc Đại Tây Dương NATO thứ hai, cam kết cung cấp máy bay chiến đấu cho Ukraine sau Ba Lan. Phía Kiev tin rằng MiG-29 là khí tài có vai trò quan trọng trong việc đẩy lùi cuộc xung đột với Nga kéo dài hơn một năm qua. Diễn biến khác tại khu vực châu Âu, nhóm nghiên cứu ERG thuộc Nghị viện Anh tỏ thái độ đánh giá thấp khi đề cập đến đòn hãm Stormont, một cơ chế được thiết lập nhằm xóa bỏ Nghị định thư Bắc Ireland, Reuters hôm 21 tháng 3 đưa tin. Được biết, Nghị định thư Bắc Ireland là một phần của thỏa thuận Brexit giữa Anh và EU,
có hiệu lực vào tháng 1 năm 2021. Theo thỏa thuận, nghị định thư quy định tất cả hàng hóa và sản phẩm có nguồn gốc động vật từ Anh và Bắc Ireland phải được kiểm tra theo tiêu chuẩn vệ sinh thực phẩm của EU. Tuy nhiên, Anh cho rằng không thể thực hiện nghị định thư này vì gây ra sự chậm trễ và gián đoạn đối với hoạt động vận chuyển hàng hóa. Do đó, London yêu cầu điều chỉnh một số phần của nghị định thư. Theo đó, đòn hãm Stormont cho phép trong trường hợp đặc biệt, nếu 1/3 các nhà lập pháp của Bắc Ireland yêu cầu, EU sẽ không kiểm tra hải quan đối với hàng hóa nhập từ Anh vào Bắc Ireland. Reuters cho hay, sự phản đối từ các thành viên thuộc nhóm nghiên cứu ERG là khá rõ ràng. Họ cho rằng đòn hãm Stormont và các biện pháp khác chưa được giải quyết được vấn đề, khi không thể khắc phục tình trạng thiếu dân chủ bằng cách gia tăng quyền lực cho các nhà lập pháp Bắc Ireland. Khi trả lời phỏng vấn, Chủ tịch nhóm nghiên cứu ERG Mark Frescoy cho biết luật của EU vẫn có vai trò quyết định ở Bắc Ireland. Đòn hãm Stormont chỉ là một cơ chế vô dụng và không có lối thoát nào cho nghị định thư Bắc Ireland, ngoài việc phải tuân theo một quy trình pháp lý hết sức phức tạp. Chủ tịch Mark Frescoy cũng cho biết một cuộc họp sẽ được nhóm nghiên cứu ERG tổ chức trong ngày 22 tháng 3 để xác định có thông qua cơ chế đòn hãm Stormont hay không. Tổng thống Venezuela Nicolás Maduro ngày 20 tháng 3 đã chấp nhận đơn từ chức của Bộ trưởng Dầu mỏ đầy quyền lực Tarek El Aissami. Ông đệ đơn từ chức sau khi lực lượng chức năng Venezuela bắt giữ ít nhất 6 quan chức cấp cao liên quan đến chiến dịch điều tra nhằm vào công ty dầu khí nhà nước PDVSA và cơ quan tư pháp. Trước khi chính thức rời ghế, cựu Bộ trưởng El Aissami ngày 20 tháng 3 thông báo trên Twitter rằng ông sẽ từ nhiệm để hỗ trợ đầy đủ cho quá trình điều tra. Chiến dịch điều tra liên quan đến nghi án tham nhũng ở PDVSA, tập đoàn được Bộ Dầu mỏ Venezuela trực tiếp giám sát. Việc bắt giữ các quan chức chính phủ liên quan tội tham nhũng là rất hiếm có ở Venezuela, theo Reuters. Tổng thống Maduro hiện chưa chỉ định người thay thế ông El Aissami, người đã từng giữ chức phó tổng thống, bộ trưởng và thị trưởng trong 2 thập kỷ qua. Ông Maduro, người từng dẫn đầu các cuộc truy quét tham nhũng trước đây, phát biểu trên truyền hình rằng chính phủ của ông cam kết xử lý tận gốc nạn tham nhũng. Ông gọi cuộc điều tra bắt đầu từ năm ngoái là chuyên nghiệp, khoa học và kỷ luật. Tổng thống Maduro cũng cho biết thêm rằng ông có kế hoạch tái cấu trúc PDVSA nhưng không cung cấp thông tin chi tiết. Ông El Aissami nhậm chức Bộ trưởng Dầu mỏ từ năm 2020, đang chịu trừng phạt của Mỹ vì liên quan cáo buộc buôn bán chất cấm. Cựu quan chức bác bỏ điều này. Ngoài ra, theo các nguồn tin của Reuters, cảnh sát chống tham nhũng của Venezuela đã bắt giữ một thị trưởng, 2 thẩm phán và 3 quan chức chính phủ cấp cao. Ít nhất 2 người trong số họ có liên hệ trực tiếp với PDVSA. Các nguồn tin cũng cho biết ít nhất 20 quan chức cấp thấp hơn tại tập đoàn dầu khí nhà nước đã bị bắt giữ trong những ngày gần đây. Hiện cả PDVSA và văn phòng công tố đều không trả lời yêu cầu bình luận. Các vụ bắt giữ là chiến dịch chống tham nhũng mạnh tay nhất liên quan tới PDVSA trong nhiều năm qua. Trước đó, hồi năm 2017, một số giám đốc điều hành và 2 cựu chủ tịch của công ty đã bị bắt, trong khi vào năm 2018, chính quyền đã bắt một số giám đốc điều hành vì những vi phạm hành chính. Gola Tundra, con tàu lưu trữ khí tự nhiên hóa lỏng LNG và chuyển lại LNG thành thể khí, mới đây đã cập cảng Piombino của Ý vào hôm 20 tháng 3, trong bối cảnh quốc gia này tiếp tục nỗ lực thiết lập một trung tâm mới để tiếp nhận LNG. Cơ sở hạ tầng mới được chính phủ xem là một phần trong nỗ lực quan trọng để thoát phụ thuộc vào khí đốt nhập khẩu từ Nga. Snam, nhà điều hành mạng lưới khí đốt ở Ý, hiện chịu trách nhiệm cho dự án lưu trữ nổi khí LNG, chuẩn bị sẵn sàng để nhập khẩu mặt hàng này từ châu Phi. Nước Ý hiện có 3 cảng LNG với tổng công suất gần 17 tỷ mét khối khí đốt. Con tàu mới Gola Tundra dự kiến sẽ giúp nâng khả năng tiếp nhận khí đốt thêm 5 tỷ mét khối mỗi năm. Tại một hội nghị do Liên minh châu Âu tổ chức ngày 20 tháng 3, các nhà tài trợ đã cam kết 7 tỷ euro để giúp tái thiết Thổ Nhĩ Kỳ sau trận động đất kinh hoàng vào tháng trước, trong khi Ankara ước tính chi phí có thể cao hơn gấp 10 lần. Trận động đất ngày 6 tháng 2 được xem là thảm họa thiên nhiên tồi tệ bậc nhất trong lịch sử hiện đại của Thổ Nhĩ Kỳ, với hơn 56.000 người dân nước này và quốc gia hàng xóm Syria thiệt mạng. Liên minh châu Âu và tổ chức hội nghị ở Brussels vào đầu tuần này kêu gọi ủng hộ mạnh mẽ hơn cho các nỗ lực tái thiết đất nước. Thủ tướng Thụy Điển Ulf Kristersson cho biết,
Tổng số tiền cam kết hôm nay lên tới 7 tỷ euro. Ông nói thêm, số tiền này dùng để giúp đỡ cho những người mà cuộc sống của họ bị đảo lộn, hủy hoại chỉ sau vài phút, thậm chí vài giây. Thủ tướng Thụy Điển và các nhà tài trợ hy vọng các nạn nhân sẽ có thể khôi phục một cuộc sống thường nhật của mình. Phát biểu trực tuyến trong hội nghị, Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Tayyip Erdogan cho biết, khó khăn thực sự của chúng tôi chỉ vừa bắt đầu. Ông nói, Thổ Nhĩ Kỳ ước tính chi phí xây dựng lại sau động đất lên tới khoảng 104 tỷ đô la. Một quốc gia riêng lẻ không thể tự mình ứng phó với khủng hoảng ở quy mô như thế này, bất chấp sở hữu năng lượng tài chính mạnh mẽ đến đầu. Ông Erdogan cho biết, kêu gọi cộng đồng quốc tế tiếp tục ủng hộ. Theo Reuters, EU từ lâu đã căng thẳng với chính phủ của Tổng thống Erdogan do khối Liên Âu cáo buộc Ankara trấn áp những người bất đồng chính kiến sau cuộc đảo chính vào năm 2016. Gần đây hơn, Thổ Nhĩ Kỳ đã trì hoãn phê duyệt lá đơn gia nhập NATO của Thụy Điển, một thành viên EU. Ankara là thành viên của NATO nhưng chưa được tham gia EU. Mặc dù có nhiều bất đồng, EU cho biết đã huy động vài triệu euro hỗ trợ Thổ Nhĩ Kỳ ngay lập tức sau thảm kịch và cử hơn 1.500 nhân viên cứu hộ đến giúp đỡ ứng phó với hậu quả của động đất. Vừa qua, hội nghị EU có sự tham gia của 400 đại diện chính phủ và các tổ chức quốc tế. Đám cháy khổng lồ đã bao trùm một nhà thờ lớn ở thành phố Burlington, bang New Jersey, Mỹ hôm 20 tháng 3. Hơn 100 lính cứu hỏa và nhân viên y tế tham gia ứng phó khẩn cấp tại hiện trường, trong khi mái nhà thờ đã hoàn toàn sập xuống. Khói đen bốc lên cao, có thể nhìn thấy trong bán kính vài cây số. Đài địa phương ABC6 cho biết, ngọn lửa bùng phát vào khoảng 6 giờ chiều ngày 20 tháng 3 theo giờ miền Đông, tại nhà thờ có tên Trung tâm Suối nguồn sự sống. Đây là một sự mất mát nặng nề, mục sư Russell Hodgkin cho biết với truyền thông địa phương. Hiện chưa có báo cáo về nguyên nhân vụ cháy, cũng không ghi nhận người bị thương. Tờ báo Cherry Hill của thành phố cho biết, nhà thờ này mở cửa năm 1974, là địa điểm quan trọng với khoảng 1.000 tín đồ địa phương. Trong khi đó, theo Reuters, bão tuyết càn quét khắp thành phố Clearfield ở phía bắc bang Utah, Mỹ đã hạn chế tầm nhìn của tài xế, đặt ra hiểm họa tiềm tàng khi lưu thông trên đường cao tốc vào ngày 20 tháng 3. Dịch vụ Thời tiết Quốc gia Mỹ đã cảnh báo về mưa và mưa tuyết ở khu vực này trong suốt cuối tuần. Hơn nữa, từ ngày 21 tháng 3, tình hình thời tiết có thể chuyển xấu, xảy ra mưa gió lớn và tuyết rơi dày các khu vực Tây Nam tiểu bang, đặc biệt là các vùng núi Intermountain West và Rockies. Điều kiện này có thể kéo dài trong nhiều ngày. Tin tức vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.